Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Như vậy là trong những tập gần đây của Đấu phá thương khung, bà nội nhỏ Tử Nghiên sau một thời gian vắng mặt đã xuất hiện trở lại. Thế nhưng lần này trở về, không chỉ có một mình, con báo bé còn lôi kéo được cả Hùng Chiến, một gã đấu tôn nhất tinh có bản thể là ma thú viễn cổ Long Hùng. Tuy nhiên, đừng nhìn vào cấp bậc mà coi thường hắn, một khi giải phóng cơ thể ma thú, hắn ta có thể chiến ngang cơ với một gã tam tinh đấu tôn đỉnh phong như Mộ Cốt lão nhân một cách ngon lành mà chẳng có chút nào sợ hãi. Nghe đến đây mình tự hỏi, bà nội nhỏ này bình thường rất báo, vậy mà từ khi trở về, chẳng những sức mạnh gia tăng, con báo còn mang theo rất nhiều may mắn đến cho Tiêu Viêm như vậy. Bối cảnh của cô nhóc cường đại đến mức nào mà lại có thể lôi kéo được một đồng minh mạnh thế nhỉ? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu về bối cảnh và thân phận của con báo nhỏ Tử Nghiên, xem cô nhóc bá đạo như thế nào các bạn nhé. Đầu tiên, xét về đặc điểm tính cách, bà nội nhỏ này là một cô bé hoạt bát, hiếu động, tham ăn, thích vui chơi, rất phù hợp với vẻ ngoài của cô. Từ nhỏ, Tử Nghiên đã phải trải qua cuộc sống cô đơn trong núi sâu, khiến cô rất khao khát sự gần gũi với người thân. Cô dễ dàng thân thiện với những người mà cô coi là bạn bè, nhưng dễ nổi nóng khi ai đó cố ý gây hại hoặc cướp dược liệu của cô. Mặc dù thích ăn uống, cô vẫn biết phân biệt rõ ràng giữa đúng và sai. Bởi vậy, cô được Tiêu Viêm hết mực cưng chiều. Kế tiếp, xét về bối cảnh thân phận, chúng ta phải biết rằng Tử Nghiên chính là ma thú mạnh nhất. Điều này cũng bởi cô là con gái của Trúc Hôn, Long Hoàng đời trước của tộc Thái Hư Cổ Long. Chính vì được truyền thừa từ cha, thế nên cô cũng sở hữu cho mình huyết mạch vương tộc chính thống và thuần khiết nhất của tộc Thái Hư Cổ Long. Thế nhưng, vì phụ thân cô mang tham vọng đạt tới đấu đế mà vạn năm trước đã lầm mò vào động phủ của Đá Xá Cổ Đế, vị đấu đế cuối cùng để tìm cách đột phá. Tuy nhiên khi đi vào, thật không may là ông đã bị Đá Xá Cổ Đế phong ấn tại nơi đây, vạn năm làm thủ hộ giả canh giữ cho động phủ. Mất đi Long Hoàng, ba vị cổ long trong Thái Hư Cổ Long nhất tộc tự xưng là vương, họ phân Thái Hư Cổ Long đảo ra thành 4 khu vực, đó là Đông Long đảo, Tây Long đảo, Nam Long đảo và Bắc Long đảo. Cũng vì vậy, Tử Nghiên cùng các cổ long trung thành với Trúc Hôn lưu lại ở Đông Long đảo, một lòng mong muốn thống nhất toàn tộc. Từ lúc bắt đầu có ý thức, Tử Nghiên đã một mình sinh sống ở Thâm Sơn, có đôi khi bị ma thú khác khi dễ cũng chỉ có thể tự mình xám xịt chạy trốn. Mãi đến sau này ăn hóa hình thảo, cô bé mới gặp được đại trưởng lão Tô Thiên, rồi sau đó lại được ông đưa đến nội viện và đặt cho một cái tên, đó là Tử Nghiên. Cũng bởi vì ma thú thực lực chưa tới lục giai, sau khi ăn hóa hình thảo chỉ có thể mang hình dáng của nhân loại, cho đến khi thực lực đột phá đến lục giai mới có thể hóa hình. Chính vì điều này cho nên Tử Nghiên không ngừng tìm kiếm dược liệu ẩn chứa năng lượng cường đại rồi ăn chúng để cho mình mau lớn lên, đạt tới lục giai, có thể tùy ý biến hóa giữa thú thể và thân thể. Trong thời gian ở tại nội viện, Tử Nghiên chỉ bằng vào thực lực ngũ giai ngang với đấu vương đã trở thành đệ nhất nội viện cường bảng. Trong lúc ăn vụng dược liệu trong kho dược, con báo nhỏ đã gặp Tiêu Viêm đang tìm kiếm băng thanh long tu quả. Lần gặp đó, Tiêu Viêm vì không muốn dược liệu bị Tử Nghiên ăn tươi nuốt sống, hắn đã hứa sẽ đem dược liệu luyện chế thành đan hoàn cho cô ăn. Thời gian sau, khi Tiêu Viêm thu phục thành công Vẫn Lạc Tân Viêm, Tử Nghiên cùng Tiêu Viêm và Tiểu Y Tiên cũng rời học viện và lên đường tới Trung Châu. Ở đây, cô nàng được người trong tộc Thái Hư Cổ Long cảm ứng và đón về bồi dưỡng. Thế nhưng, biết Tiêu Viêm chuẩn bị tới tham dự đan hội, bởi vậy cô đã trộm đi Long Ấn rồi lẻn ra ngoài chơi để tìm Tiêu Viêm. Và cũng nhờ thời gian ở tại Long đảo được ăn rất nhiều chất bổ, vì vậy thực lực của cô lúc gặp lại Tiêu Viêm ở Đan Tháp đã đạt tới đấu tông đỉnh phong. Lần gặp lại này, Tử Nghiên đã giúp đỡ rất nhiều cho Tiêu Viêm. Đầu tiên, con báo mang theo Hùng Chiến cứu nam nhân kia thoát khỏi bàn tay Mộ Cốt, sau đó lại hốt cả kho dược liệu của Hùng Chiến cho Tiêu Viêm, rồi giúp anh ấy điều chế địa tâm hồn tủy, làm linh hồn đột phá phàm cảnh tiến vào linh cảnh. Trước khi Tiêu Viêm tiến vào tinh vực hàng phục Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa, Tử Nghiên lại tặng cho Tiêu Viêm một dấu ấn cổ long, giúp anh ấy có thể dễ dàng hàng phục Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Chẳng những vậy, sau khi Tiêu Viêm hàng phục được dị hỏa và có được thực lực cường đại, cô còn cùng với đội quân đấu tôn của hắn xông vào hồn điện và thành công giải cứu Dược lão. Thời gian sau đó, khi cùng Tiêu Viêm đi vào di tích của đấu thánh viễn cổ, cô đã tranh đoạt được Long Hoàng căn nguyên quả trong tay của Phượng Thanh Nhi. Tuy nhiên, chuyện không may lại tới, Tử Nghiên bị các đại lão trong tộc ép phải hấp thụ Long Hoàng căn nguyên quả. Cũng vì vậy, cô nhóc đã bị phản vệ. Trước tình hình đó, Tử Nghiên đành phải nhờ Tiêu Viêm dùng dị hỏa áp chế mới có thể thành công hấp thụ Long Hoàng căn nguyên quả. Và cũng nhờ thế, Tử Nghiên thực lực liền đột phá tới tứ tinh đấu thánh và chính thức trở thành Long Hoàng của Thái Hư Cổ Long tộc. Có thể nói, cũng nhờ có Tiêu Viêm, Tử Nghiên từ một con báo nhỏ đã trưởng thành hơn rất nhiều và ngày càng cường đại đúng không nào các bạn? Tuy nhiên, Tử Nghiên cũng giúp cho Tiêu Viêm không ít trên con đường thăng tiến sức mạnh. Chính vì thế, Tiêu Viêm rất yêu thương và trân trọng người bạn nhỏ này. Mặc dù hơi báo một chút, thế nhưng với Tiêu Viêm, Tử Nghiên lại không thể thiếu được đúng không nào? Còn các bạn thì sao? Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!